Xem chợ hoa Tết, phước lộc thọ từ trên cao. Hôm nay là ngày đưa ông Táo vào trời rồi các bạn ơi. In phước lộc thọ Garden. Chợ hoa Tết ở phước lộc thọ có gì vui? Tết đã sắp đến rồi các bạn ơi. Đây là cảnh bên trong phước lộc thọ. Vui quá chứ gì. Đây là cảnh hoa ở quê tôi.